Trong video trước, bạn đã thấy cách lấy mẫu ngẫu nhiên trên phạm vi của các siêu tham số có thể cho phép bạn tìm kiếm trên không gian của các siêu tham số hiệu quả hơn. Nhưng hóa ra, lấy mẫu ngẫu nhiên không có nghĩa là lấy mẫu ngẫu nhiên đồng nhất trên phạm vi của các giá trị hợp lệ. Thay vào đó, điều quan trọng là chọn thang đo thích hợp để khám phá các siêu tham số. Trong video này, tôi muốn chỉ cho bạn cách thực hiện điều đó. Giả sử rằng bạn đang cố gắng chọn số lượng đơn vị ẩn NL cho một lớp L nhất định, và giả sử bạn nghĩ rằng một phạm vi giá trị tốt là từ 50 đến 100. Trong trường hợp đó, nếu bạn nhìn vào dòng số từ 50 đến 100, có thể chọn một số giá trị ngẫu nhiên. Trong dòng số này là một cách khá hợp lý để tìm kiếm siêu tham số cụ thể này. Hoặc nếu bạn đang cố gắng quyết định số lớp trong mạng Neutron của mình, chúng ta gọi đó là L lớn, có thể bạn nghĩ tổng số lớp nên nằm trong khoảng từ 2 đến 4. Sau đó, lấy mẫu ngẫu nhiên đồng nhất trong số 2, 3 và 4 có thể hợp lý, hoặc thậm chí sử dụng tìm kiếm dạng lưới nơi bạn đánh giá rõ ràng các giá trị 2, 3 và 4 có thể hợp lý. Vì vậy, đây là một vài ví dụ trong đó việc lấy mẫu ngẫu nhiên đồng nhất trên phạm vi dự tính có thể là một điều hợp lý để làm. Nhưng điều này không đúng với tất cả các siêu tham số. Hãy xem một ví dụ khác. Giả sử bạn đang tìm kiếm siêu tham số alpha, tốc độ học, và giả sử rằng bạn nghi ngờ 0,0001 có thể ở mức thấp, hoặc có thể nó cao tới 1. Bây giờ, nếu bạn vẽ đường số từ 0,0001 đến 1 và lấy mẫu các giá trị ngẫu nhiên đồng nhất trên đường số này, hoặc bạn biết đấy, khoảng 90% giá trị bạn lấy mẫu sẽ nằm trong khoảng từ 0,1 đến 1. Vì vậy, bạn đang sử dụng 90% tài nguyên để tìm kiếm từ 0,1 đến 1, và chỉ có 10% tài nguyên để tìm kiếm từ 0,0001 đến 0,1. Vì vậy, điều đó có vẻ không đúng. Thay vào đó, có vẻ hợp lý hơn khi tìm kiếm các siêu tham số trên thang đo logarit. Trong đó, thay vì sử dụng thang đo tuyến tính, bạn sẽ có 0,0001 ở đây, và sau đó là 0,001, 0,01, 0,1 và sau đó là 1. Và thay vào đó, bạn lấy mẫu ngẫu nhiên đồng nhất trên loại thang đo logarit này. Bây giờ, bạn có nhiều tài nguyên hơn dành cho việc tìm kiếm giữa 0,0001 và 0,001 và giữa 0,001 và 0,01 v.v. Vì vậy, trong Python, cách bạn thực hiện điều này là đặt L bằng âm 4 nhân với np.random.run. Và sau đó, một giá trị được chọn ngẫu nhiên của alpha sẽ là alpha bằng 10 mũ R. Vì vậy, sau dòng đầu tiên này, R sẽ là một số ngẫu nhiên trong khoảng từ âm 4 đến 0. Và vì vậy, alpha ở đây sẽ nằm trong khoảng từ 10 mũ âm 4 và 10 mũ 0. Vậy 10 mũ âm 4 là thứ bên trái này, 10 mũ âm 4 này, và một là 10 mũ 0. Trong một trường hợp tổng quát hơn, nếu bạn đang cố gắng lấy mẫu giữa 10 mũ A đến 10 mũ B trên thang đo logarit, và trong ví dụ này, đây là 10 mũ A, và bạn có thể tìm ra A là gì bằng cách lấy logarit cơ số 10 của 0,0001. Điều này sẽ cho bạn biết A là âm 4. Và giá trị này ở bên phải, đây là 10 mũ B, và bạn có thể tìm ra B là gì bằng cách lấy logarit cơ số 10 của 1. Điều này cho bạn biết B bằng 0. Vì vậy, những gì bạn làm là sau đó lấy mẫu L ngẫu nhiên đồng nhất giữa A và B. Vì vậy, trong trường hợp này, L sẽ nằm trong khoảng từ âm 4 đến 0, và bạn có thể đặt alpha, hoặc bạn sẽ lấy mẫu ngẫu nhiên giá trị siêu tham số là 10 mũ R. Được chứ? Vì vậy, chỉ để tóm tắt lại, để lấy mẫu trên thang đo logarit, bạn lấy giá trị thấp, lấy logarit để tìm ra A là gì, lấy giá trị cao, lấy logarit để tìm ra B là gì. Vì vậy, bây giờ bạn đang cố gắng lấy mẫu từ 10 mũ A đến 10 mũ B trên thang đo logarit. Vì vậy, bạn đặt L ngẫu nhiên đồng nhất giữa A và B, và sau đó bạn đặt siêu tham số là 10 mũ L. Đó là cách bạn thực hiện lấy mẫu trên thang đo logarit này. Cuối cùng, một trường hợp khó khăn khác là lấy mẫu siêu tham số beta được sử dụng để tính trung bình trọng số theo hàm mũ. Vì vậy, giả sử bạn nghi ngờ rằng beta phải nằm trong khoảng từ 0,9 đến 0,999, bạn biết đấy, có thể đây là phạm vi giá trị bạn muốn tìm kiếm.
Vì vậy, hãy nhớ rằng khi tính trung bình trọng số theo hàm mũ, sử dụng 0,9 giống như tính trung bình trên dữ liệu đã mất. 10 giá trị cuối cùng giống như lấy trung bình của nhiệt độ 10 ngày, trong khi sử dụng 0,999 giống như tính trung bình trên 1.000 giá trị cuối cùng. Vì vậy, tương tự như những gì chúng ta đã thấy trên slide trước, nếu bạn muốn tìm kiếm giữa 0,9 và 0,999, bạn biết đấy, không có ý nghĩa gì khi lấy mẫu trên thang đo tuyến tính, phải không? Ngẫu nhiên đồng nhất giữa 0,9 và 0,999. Vì vậy, một cách tốt hơn để suy nghĩ về điều này là chúng ta muốn khám phá phạm vi giá trị của một trừ beta. Bây giờ sẽ nằm trong khoảng từ 0,1 đến 0,001. Và vì vậy, chúng ta sẽ lấy mẫu giữa beta, lấy các giá trị từ 0,1 đến có thể là 0,1 đến 0,001. Vì vậy, sử dụng phương pháp chúng ta đã tìm ra trên slide trước, đây là 10 mũ âm 1, đây là 10 mũ âm 3. Lưu ý rằng trên slide trước, chúng ta có giá trị nhỏ ở bên trái và giá trị lớn ở bên phải. Nhưng ở đây chúng ta có sự đảo ngược với giá trị lớn ở bên trái và giá trị nhỏ ở bên phải. Vì vậy, những gì bạn làm là bạn lấy mẫu E ngẫu nhiên đồng nhất từ âm 3 đến âm 1 và bạn đặt một trừ beta bằng 10 mũ E. Và vì vậy beta bằng một trừ 10 mũ E. Và điều này trở thành một giá trị được lấy mẫu ngẫu nhiên của siêu tham số của bạn được chọn trên thang đo thích hợp. Và hy vọng điều này có ý nghĩa ở chỗ, bằng cách này, bạn dành nhiều tài nguyên để khám phá phạm vi 0,9 đến 0,99. Như bạn sẽ khám phá 0,99 đến 0,999. Vì vậy, nếu bạn muốn nghiên cứu thêm lý do toán học chính thức cho lý do tại sao chúng ta làm điều này, phải không? Tại sao việc lấy mẫu trên thang đo tuyến tính lại là một ý tưởng tồi tệ như vậy? Đó là, khi beta gần bằng 1, độ nhạy của kết quả bạn nhận được thay đổi, ngay cả với những thay đổi rất nhỏ đối với beta. Vì vậy, nếu beta đi từ 0,9 đến 0,9005, bạn biết đấy, đó không phải là vấn đề lớn. Điều này hầu như không có bất kỳ thay đổi nào trong kết quả của bạn. Nhưng nếu beta đi từ 0,999 đến 0,9995, điều này sẽ có tác động rất lớn đến chính xác những gì thuật toán của bạn đang làm, phải không? Trong cả hai trường hợp này, nó đang tính trung bình trên khoảng 10 giá trị. Nhưng ở đây, nó đã chuyển từ trung bình trọng số theo hàm mũ trên khoảng 1.000. 1.000 ví dụ cuối cùng đến bây giờ là 2.000 ví dụ cuối cùng. Và đó là bởi vì công thức mà chúng ta có 1 trên 1 trừ beta. Công thức này rất nhạy cảm với những thay đổi nhỏ trong beta khi beta gần bằng 1. Vì vậy, toàn bộ quá trình lấy mẫu này khiến bạn lấy mẫu dày đặc hơn trong chế độ khi beta gần bằng 1. Hoặc một cách khác, khi một trừ beta gần bằng 0, để bạn có thể hiệu quả hơn về cách bạn phân phối các mẫu để khám phá không gian kết quả có thể có hiệu quả hơn. Vì vậy, tôi hy vọng điều này giúp bạn chọn đúng thang đo để lấy mẫu các siêu tham số. Trong trường hợp bạn không đưa ra quyết định chia tỷ lệ phù hợp cho một số lựa chọn siêu tham số, đừng quá lo lắng về nó. Ngay cả khi bạn lấy mẫu trên thang đo đồng nhất trong đó, một thang đo khác sẽ vượt trội hơn. Bạn vẫn có thể nhận được kết quả ổn, đặc biệt nếu bạn sử dụng tìm kiếm chi phí để tìm, để trong các lần lặp sau, bạn tập trung nhiều hơn vào phạm vi giá trị siêu tham số hữu ích nhất để lấy mẫu. Tôi hy vọng điều này sẽ giúp bạn với việc tìm kiếm siêu tham số của bạn. Trong video tiếp theo, tôi cũng muốn chia sẻ với bạn một số suy nghĩ về cách tổ chức quy trình tìm